Biên tập viên Quốc Khánh bị nhiều sao Việt nhận xét vô duyên vì đặt câu hỏi nhạy cảm với Quang Hải. Dù đây là câu hỏi mà khá nhiều người cũng đang tò mò, nhưng trên một chương trình thời sự thì câu hỏi đau thật hay chiến thuật được đặt ra cho Quang Hải vẫn khiến nhiều khán giả không hài lòng. Sau chiến thắng trên sân Mỹ Đình tối ngày 15 tháng 11, đội trưởng Văn Quyết và cầu thủ xuất sắc nhất AFF Cup 2018 Quang Hải đã có cuộc trò chuyện trong chương trình thời sự 19 giờ trên VTV3. Tại đây, hai cầu thủ đã có những chia sẻ thật lòng về trận đấu cũng như các đồng đội trong giải đấu quan trọng này. Đặc biệt, một chi tiết trong chương trình đang được rất nhiều khán giả chú ý và nhắc lại. Đó là khi trường quay phát lại những pha va chạm của Quang Hải và cầu thủ đội bạn khiến chàng tiền vệ của đội tuyển Việt Nam đau đớn trên sân. Khi mọi người đang chăm chú theo dõi, biên tập viên Quốc Khánh có đặt ra một câu hỏi là liệu những pha đau trên sân của Quang Hải là đau thật hay là đau chiến thuật. Dù Quang Hải đã không trả lời trực tiếp câu hỏi trên và xử lý thông minh bằng cách nói sang chuyện khác, nhưng tình huống này vẫn khiến nhiều người khá bất bình. Một sao Việt hâm mộ bóng đá là nhạc sĩ Nguyễn Văn Trung cũng tỏ thái độ không hài lòng trước câu hỏi của biên tập viên Quốc Khánh. Anh chia sẻ trên trang cá nhân: qua câu hỏi, trận tối qua em té đau thật hay té chiến thuật? Chúng ta có thể thấy được sự thật thà đáng quý của Quang Hải và sự vô duyên của MC. Ai đã từng đá banh đều biết những tình huống đó rất nhạy cảm, lúc đó, mệt thì cũng rất mệt, đau thì cũng rất đau, và tâm trí thì muốn làm mọi cách để thắng trong phạm vi luật cho phép. Nên hỏi câu đó để làm gì và được cái gì? Ngoài đời tôi nghĩ hỏi như thế không sao. Anh em sau trận bóng ngồi hỏi đùa vui với nhau rất bình thường và thoải mái. Nhưng trên sóng quốc gia, với tư cách là một MC, hỏi về chiến thắng của những cầu thủ thì câu hỏi đó hơi vô duyên và không khéo léo. Tôi thấy hơi thiếu tế nhị, cũng đánh giá cao và dành lời khen cho sự xử lý khéo léo của Quang Hải. Như vậy là thật thà, vì thà không trả lời còn hơn là nói thẳng chúng tôi thế này thế kia. Một sao Việt khác là nam ca sĩ Hồ Quang Tám cũng cho rằng câu hỏi của biên tập viên Quốc Khánh khá nhạy cảm và không nên đưa ra trong chương trình được phát trên sóng quốc gia. Thật ra với một MC có tên tuổi, nhiều năm kinh nghiệm, có vị trí trong ban biên tập rồi thì không nên, vì câu hỏi đó thuộc vấn đề khá nhạy cảm. Tôi nghĩ mình cần đặt vào vị trí của đội bạn nếu biết về chương trình này, nghe thấy câu hỏi này. Tôi nghĩ không nên hỏi một câu như vậy, ngay cả trên truyền hình lẫn thực tế ngoài cuộc sống. Trên chương trình truyền hình chính của quốc gia, tôi nghĩ có thể do vô tình nên MC đưa ra câu hỏi như vậy. Tôi thấy đó là điều không được khéo của một người MC, nam ca sĩ viết trên trang cá nhân. Cũng giống nhạc sĩ Nguyễn Văn Trung, ca sĩ Hồ Quang Tám cho rằng Quang Hải đã trả lời rất tế nhị và thông minh trong tình huống khó xử đó. Đồng thời, anh cũng bày tỏ tình yêu dành cho toàn bộ đội tuyển Việt Nam và ca ngợi chiến tích mà họ mang về cho đất nước. Bên cạnh các sao Việt, nhiều khán giả cũng không đồng tình với câu hỏi mà biên tập viên Quốc Khánh đặt cho Quang Hải. Các cổ động viên Việt Nam cho rằng Quang Hải và cả đội đã thi đấu hết mình và còn thường xuyên bị đội bạn dùng tiểu xào, không ít lần bị đau trên sân cỏ, nên đặt câu hỏi như vậy không khác nào làm xấu hình ảnh của các cầu thủ. Hơn nữa, đây là chương trình thời sự phát trên đài truyền hình quốc gia, người dẫn chương trình cần có sự chọn lọc câu hỏi để tránh đẩy cầu thủ vào tình huống khó xử như vậy. Hiện tại, câu hỏi khó trong cuộc giao lưu này vẫn đang là chủ đề gây tranh cãi trên cộng đồng mạng.
gửi ảnh dự thi mùa hạ cuối để có cơ hội nhận được 5 triệu đồng và nhiều giải thưởng giá trị. Gửi về địa chỉ rút thi Việt Nam kèm tiêu đề, họ tên, số điện thoại, Facebook liên lạc.